kính gửi toàn thể nhân dân. Xuất phát từ bản thân của em, với mong muốn bảo vệ môi trường sống xanh sạch đẹp, từ tồn tại hiện nay, ở khu đô thị Tân Tây Đô chưa có một điểm thu gom tin thải để xử lý. Nhiều khi chính em hiểu được tác hại của việc vứt tin thải vào thùng rác sẽ có tác động xấu đến môi trường, nhưng lại không biết đưa nó đi đâu để xử lý. Do đó em nghĩ là cũng sẽ có nhiều người suy nghĩ giống mình. Trên cơ sở ý tưởng đó, em mạnh dạn thực hiện một chương trình thu gom tin thải vì cộng đồng văn minh, xanh sạch đẹp. Chúng ta hãy sống vì mình, vì thế hệ mai sau, được hưởng một môi trường xanh sạch đẹp. Số pin thải này, sau khi thu gom sẽ được chuyển giao tới chi nhánh công ty cổ phần pin Ác Quy miền Nam, Pinaco, để xử lý theo đúng quy trình nhằm bảo vệ môi trường. Đây là công ty mà trước đây em từng làm việc, hiện tại vẫn giữ được mối liên hệ với giám đốc chi nhánh tại đây. Mọi người hoàn toàn có thể yên tâm về quy trình xử lý tin thải, vì Pinaco là một trong những công ty tin ác quy hàng đầu của Việt Nam. Đặc biệt để khuyến khích mọi người chung tay cùng em thu gom tin thải, với mỗi 5 viên tin thải khi mọi người mang xuống cửa hàng, em thu gom. Nếu mọi người muốn, em sẽ tích điểm để sau này mọi người có thể thay pin mới cho đồng hồ của mình. Một viên pin tương ứng với 1 điểm bảo vệ môi trường, gom 5 viên pin một lần được 5 điểm, cho tới khi được 100 điểm, mọi người sẽ được thay pin đồng hồ miễn phí một lần. Như mọi người đã biết, một viên pin đã qua sử dụng nếu không được xử lý đúng quy trình sẽ gây ô nhiễm 500 lít nước hoặc 1 mét khối đất trong 50 năm. Mà một đời người mấy ai sống được trọn vẹn 2 cái 50. Từ trước tới nay chúng ta đã vứt biết bao nhiêu là tin thải ra môi trường. Vì vậy chúng ta phải ngừng ngay việc vứt tin vào thùng rác thải sinh hoạt hàng ngày ngay từ giây phút này. Theo thống kê của Raw Materials Company, đối với tin alkaline trung bình ước tính có khoảng 25% trọng lượng là thép, 60% của pin là các thành phần kết hợp như kẽm, mangan, kali, 15% trọng lượng còn lại là giấy và nhựa, vân vân. Tùy theo chủng loại, thành phần pin sẽ chứa nhiều kim loại nặng khác như trì kẽm, niken, cadmium, thủy ngân, arsen, vân vân. Thành phần kim loại nặng trong pin đều là những chất cực độc, tùy hàm lượng và thời gian phơi nhiễm mà các kim loại nặng sẽ gây ngộ độc cấp tính hoặc mãn tính, nguy hiểm cho hệ thống thần kinh, thận, tim mạch và khả năng sinh sản của con người, đồng thời tích lũy lâu dài trong cơ thể. Đối với môi trường sống, khi vứt một viên pin đã qua sử dụng vào thùng rác thải sinh hoạt, nó gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới môi trường trong thời gian rất dài. Bạn biết đó, thành phần kim loại nặng như trì, thủy ngân, kẽm, cadmium và arsen, hay còn gọi là thạch tín, là những thành phần nguy hại phải kiểm soát và cần được xử lý an toàn khi phát sinh. Khi pin đã sử dụng vứt vào thùng rác, thường chúng sẽ chuyển đến các bãi chôn lấp, tiếp tục phân hủy và rò rỉ. Trải qua quá trình ăn mòn, các kim loại nặng ngấm vào đất, gây ô nhiễm nước ngầm, nước mặt và hệ sinh thái thực vật động vật trong phạm vi rộng quanh đó. Khi chúng ta sinh sống hoặc tiêu thụ đồ ăn, thức uống nhiễm các kim loại nặng trên, quá trình tích lũy kim loại nặng này bắt đầu đối với cơ thể. Pin lithium được thải, bỏ không đúng cách do đặc tính của loại pin này còn có thể gây cháy bãi rác hoặc các vụ cháy nổ. Các hóa chất độc hại sẽ tiếp tục phát tán, gây ô nhiễm không khí. Dù pin chỉ chiếm phần rất nhỏ trong lượng rác thải phát sinh hàng ngày, nhưng nguy cơ tiềm ẩn đối với sức khỏe con người và môi trường rất nghiêm trọng, để lại tác hại lâu dài và đặc biệt khó loại bỏ khi các thành phần kim loại nặng được giải phóng ra môi trường. Nếu pin đi vào thùng rác sinh hoạt, sứ mệnh của chúng sẽ không kết thúc hoàn toàn tại các bãi chôn lấp, mà chúng còn tiếp tục bị ăn mòn, rò rỉ, phát tán lâu dài trên phạm vi rộng. Trên các đặc tính trên, pin được xem là một trong các chất thải nguy hại, hộ gia đình cần phải được quản lý riêng biệt. Vì vậy chúng ta cần hành động ngay từ hôm nay, thay vì vứt bỏ pin vào thùng rác như thông thường vẫn đang làm. Điều đó đang gây mối nguy hại cho môi trường sống của chúng ta, ảnh hưởng tới chính chất lượng cuộc sống của con em chúng ta sau này. Cuộc chiến chống biến đổi khí hậu đang diễn ra mạnh mẽ, nó không phải là trách nhiệm của riêng ai, mà là của toàn xã hội. Mỗi người cần phải có ý thức trách nhiệm với chính bản thân và cộng đồng. Mọi người có thể Google tìm hiểu ảnh hưởng của tác động biến đổi khí hậu nó ảnh hưởng ghê gớm tới mức nào. Hàng triệu con người sẽ thiếu ăn, thiếu chỗ ở, rất nhiều loài sinh vật sẽ bị tuyệt chủng, dịch bệnh bùng phát sẽ ngày một nhiều và nguy hiểm ở quy mô toàn cầu. Hành tinh của chúng ta rồi sẽ đi về đâu? Nếu mỗi người không tự hành động, không nên đợi chờ mà phải bắt tay vào hành động. Có như vậy thì chúng ta mới hạn chế được những khó khăn khi hứng chịu những ảnh hưởng của biến đổi khí hậu trong tương lai. Ngày mai đang bắt đầu từ ngày hôm nay. Theo lời Phật dạy, nhân quả vẫn đang diễn ra trong đời sống mỗi người hàng ngày từng phút giây. Khi ta gieo một nhân lành, làm một việc thiện có ích cho xã hội thì ta sẽ nhận được quả lành. Vì vậy chúng ta cần phải sống thiện, nghĩ thiện và làm việc thiện. Hành động nhỏ nhưng ý nghĩa lớn, cùng chung tay bảo vệ môi trường vì tương lai con em chúng ta. Mọi người có thể gom pin lại và gửi xuống cửa hàng đồng hồ Lê Thế Thắng ở tầng 1 tòa HHB khu đô thị Tân Tây Đô, xã Tân Lập, Đan Phượng, Hà Nội. Em để sẵn một thùng thu gom pin thải. Em nhận giúp mọi người đưa pin tới nhà máy xử lý theo đúng quy trình bảo vệ môi trường. Tương lai về một hành tinh xanh chỉ thực sự thay đổi khi tất cả mọi người cùng hành động. Một cánh én nhỏ không làm nên mùa xuân, rủ nhau én về thì mùa xuân sẽ về. Rất mong mọi người chung tay hành động cùng em nhé. Xin chân thành cảm ơn mọi người rất nhiều.